năng nhé. Now, please answer this question. When the driver wants to change direction of car, what does he do? And please give the name of some main part of steering system in the vehicle. Now, when a driver wants to change direction of the car, he will turn the steering wheel to the left or to the right. Now we study steering system, hệ thống lái. Here on the screen we have some types of steering system. And the name of some main part. And here, picture of hydraulic power steering system. Oil pump, suction hose, gearbox, pressure hose, power steering cylinder or servo cylinder. Here we have two types of power steering. One is hydraulic type and the second is the electric type. We have this one is called steering wheel, steering shaft, universal rod, rack and pinion, connect tie rod, bone rod,
control valve, passage changeover valve, control valve. Vent pump là cái bơm cánh gạt đây. Vent pump. Spindle là cái cam quay, cái mà nó để người ta bắt vào trong các cái bánh xe dẫn hướng, bánh xe dẫn hướng bắt lên đây. Spindle. To rotate là xoay, spin. Now please match the name and the word with definition. Chúng ta matching thử ra có vài từ thôi. Bạn này thì dễ, cái mấy câu này thì quá dễ mà. Rồi bây giờ chúng ta đọc cái bài của mình, đọc cái bài đọc của mình, xong rồi trả lời ba cái câu này. Spindle là đây này. Tie rod end là cái đầu cái thanh nối.
Ở đây khi mà chúng ta đọc những cái này chúng ta chú ý tới cấu trúc bị động và đảo ngữ. Rack and pinion steering is one of the most common steering system used today. Chỗ này là cụm phân từ cái hệ thống lái, thước răng và bánh răng và thước răng là một trong những cái hệ thống lái phổ biến nhất được sử dụng ngày nay. But few, ở đây chúng ta cần nhớ lại là few và a few nó khác nhau tí xíu nha anh em. Few và a few cũng là nói về một vài, một số, nhưng mà cái chữ few này nó nghĩa nó là nghĩa là hầu như không, có một số nhưng mà hầu như rất ít. Nhưng mà có rất ít người, có vài người, hầu như không có nhiều người biết rõ về cái nó hoạt động như thế nào. Đây là cái hệ thống lái là Rack and pinion steering system nó hoạt động như thế nào. Cho nên là khi chúng ta đọc hiểu thì cũng cái chữ a few hay chữ a few thì chúng ta cần lưu ý cái nghĩa của nó, không? It all start with the steering wheel. Nó thì tất cả nó đều bắt đầu từ cái vô lăng. It turn steering shaft. It ở đây đó là steering wheel, là steering shaft hay là steering column là cái trục lái. Mà cái trục lái này thì nó gắn với gì? Được gắn với cái, ở đây là cũng cấu trúc bị động, to be của past participle, gắn với pinion. Pinion là cái bánh răng ở đây. Bánh răng pinion mình hay nói nó chữ nhông bánh răng này là một cái bánh răng nói chung, bánh răng nói chung mà nó ăn khớp với lại cái thanh răng. Thanh răng này cũng là một cái bánh răng khác. Thực chất của thanh răng là bánh răng có bán kính vô cực mà. So when you rotate the wheel, như vậy thì cái chữ the wheel này không phải là bánh xe mà là gì? Là vô lăng. Khi mà bạn xoay cái vô lăng, vì thế khi bạn xoay cái vô lăng, the steering shaft turn the pinion then turn the rack. Thì cái trục lái nó sẽ xoay cái bánh răng, và đến lượt mình thì bánh răng nó sẽ làm dịch chuyển, nó làm xoay dịch chuyển cái thanh răng. Ở đây là đảo ngữ nè. Cái thanh nối trong và thanh nối ngoài thì được nối với to be với mỗi bên của cái thanh răng. Và những cái thanh nối này thì được nối với lại gì? Spindle, cái cam quay. Và khi mà cái thanh răng này nó push, pull là kéo, push là đẩy, tức là nó dịch chuyển, nó kéo và nó đẩy cái thanh nối, thì nó làm dịch chuyển cái spindle. Và chính cái gì, cái spindle này nó được giữ, hay là nó chứa đựng, hay là nó gắn cái gì? Cái bánh xe. Chữ wheel này nó khác với chữ wheel ở trên này nha anh em. Cái chữ wheel dưới này là bánh xe dẫn hướng, còn cái chỗ này là steering wheel. Vì thế bằng cách là xoay cái spindle thì cái tie rod này, cái thanh nối này nó sẽ xoay các cái bánh xe dẫn hướng, không? Chữ wheel đây chính là cái chữ wheel này, nó khác cái chữ wheel trên này. Đó. Chúng ta đọc tiếp đi.
Đọc xong thì chúng ta trả lời cho các cái câu hỏi. True or false? Mấy em trả lời rồi gửi qua cái chat cho thầy coi. Chúng ta đọc cái bài này coi. Này, cái bài này. Và những cái chữ mà đậm này là tương ứng với lại những cái chi tiết mà đã đánh số đây. Chúng ta điền nó vô ra tự ra, ghi ra 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Một là người ta làm sẵn cho mình rồi.
Đây nó cũng cung cấp cho mình một cái giải thích tại sao luôn luôn là có một cái khớp ở chỗ này. Khi xảy ra tai nạn thì ví dụ va chạm vào đây thì nó gãy cái này thì nó không có đùng cái này, nó ép vào ngực cái lái xe nguy hiểm. Mà thường là cái thanh răng với bánh răng này là nó lúc chế tạo nó được bôi trơn kỹ lưỡng rồi, nó bỏ trong cái vỏ của nó rồi, cho nên là hầu như là không cần bôi trơn nữa. Rồi chúng ta coi, chúng ta điền khuyết vào đây đi. Thì cái chỗ này nó có một cái nó không có chính xác thì sửa lại nha. Chỗ này là cái này là không đúng, mà gì power cylinder là cái này đây, còn piston là đây, là cái piston là cái này đây, nó ghi ngược đó mà, nó ghi lộn ha. Xi lanh là đây nè, còn piston là đây nè. Đó. Power assisted steering, viết tắt cái PAS. Đây là nó giải thích về hoạt động của cái trợ lực lái. Khi chạy thẳng thì sao, cái bơm này nè, nó bơm dầu tới cái van, và cái van này nó đi qua hai phía luôn. Chỗ này là cái bề dày của cái van này nè, cái van xoay này là nó nhỏ hơn cái cửa chỗ này, cho nên là đi ra hai phía, đi về hai bên của cái xi lanh trợ lực, và do lực hai bên này nó bằng nhau cho nên là không có tác động gì lên trên cái xi lanh, cái bê tông này hết, không? Khi đánh lái thì cái van này nó xoay qua một bên và nó đóng một cửa phía bên này, mở cửa bên này, và dầu đi qua đây, không? Và nó sẽ tạo ra cái áp suất ở bên này, nó đẩy cái bê tông dịch chuyển vào bên này, và chỗ này thì dầu nó sẽ bị đẩy đưa đi về đây, và về lại thùng chứa, rồi xong rồi lại được bơm nó hút, và cứ thế luân chuyển.
Ta hiểu vậy rồi thì bây giờ chúng ta coi, chúng ta điền thuyết vào trong cái bài điền thuyết và mô tả hoạt động của cái hệ thống này. Cái này là figure 1 và figure 2. Số 2 là gì đấy mấy em? Cái này là gì đây? Oi chưa à? Control vào movement from the steering column hay là steering shaft operate this. Như vậy thì cái này đã nói nhắc tới rồi thì chắc chắn là cái là gì? Control vào when the steering in the straight ahead position, figure 1, the control valve is in the neutral position. Oil then flow through two port to each side of the piston in the power cylinder. Đó. Cái đầu tiên đó tôi làm cho mấy em rồi. Rồi từ câu 10 tới câu 15 em làm.
Rồi chúng ta tiếp tục với cái bài nghe ở trong tài liệu của mình để chúng ta nghe. Thì đây là cái cuộc hội thoại giữa mechanic với là customer liên quan tới trục trặc của cái hệ thống lái. Và customer là người phụ nữ này, người ta gọi điện thoại tới cái mechanic, ông thợ máy, kỹ thuật viên, nhà hỗ trợ. Thì đương nhiên là hỗ trợ từ xa thì người ta phải hỏi nguyên nhân, rồi người ta giải thích, rồi người ta xem thử thế nào, rồi người ta mới đưa ra một cái tư vấn hoặc là yêu cầu làm cái gì đó. Không? Exercises 6 and 7, page 27. Hi, Mrs. Smith. What brings you to the garage today? I'm having trouble steering my car. That sounds serious. Tell me more. When I try to turn it, the steering wheel is really stiff. So it takes a lot of work to turn it? Oh, yes. I have to use all my strength. Have you noticed any stains under the car? You know, I saw a spot on the garage floor this morning. Well, you could be out of fluid. When there's no fluid, it's really hard to turn the steering wheel. I'd bet you'd have a leak. Is that hard to fix? It's usually not a big deal. But let's get your car on the lift and have a look. One more time. Exercises 6 and 7, page 27. Hi, Mrs. Smith. What brings you to the garage today? I'm having trouble steering my car. That sounds serious. Tell me more. When I try to turn it, the steering wheel is really stiff. So it takes a lot of work to turn it? Oh, yes. I have to use all my strength. Have you noticed any stains under the car? You know, I saw a spot on the garage floor this morning. Well, you could be out of fluid. When there's no fluid, it's really hard to turn the steering wheel. I'd bet you'd have a leak. Is that hard to fix? It's usually not a big deal. But let's get your car on the lift and have a look. Rồi em gõ thử đáp án như thế nào. Đây là đáp án đây. Bet tức là tôi dám cá rằng tôi đánh cá được. Exercises 6 and 7, page 27. Hi, Mrs. Smith. What brings you to the garage today? I'm having trouble steering my car. That sounds serious. Tell me more. When I try to turn it, the steering wheel is really stiff. So it takes a lot of work to turn it? Oh, yes. I have to use all my strength. Have you noticed any stains under the car? You know, I saw a spot on the garage floor this morning. Well, you could be out of fluid. When there's no fluid, it's really hard to turn the steering wheel. I'd bet you'd have a leak. Is that hard to fix? It's usually not a big deal. But let's get your car on the lift and have a look. Out of là hết, out of fluid, out of sight, out of mind, có thành ngữ đó, không? Out of money, hết tiền, out of time, hết thời gian.
Chúng ta xem qua một cái đoạn clip đi. Chúng ta đọc cái đoạn này. Biết con lăn. Đây là cục vít, đây là con lăn. Cục vít cung răng. Đây là cục vít cung răng. Xem lại.
Đây, vi tuần hoàn. Recirculating ball steering tức là dạng ít tức là vi tuần hoàn ít áo. Và đây là gì? Rất là chia nhân steering system. Là gì? Bánh răng không răng. Hài rốt, y nhân rắc, ôn giòn. And next you have a secondary function of that. What are the secondary functions? It should multiply the turning effort, because you know when you are actually making a turn to any of your direction, when you are rotating your steering wheel, you have to Hey guys, welcome back to the channel. The steering system of a vehicle is easily among the most important part of it. The type of steering system a vehicle has is based on the type of vehicle. Cars and trucks, which have an even number of wheels, use a rotating wheel steering system. Tuk-tuks and auto rickshaws, which have an odd number of wheels, use a steering column. This is much similar to the ones we use in our two-wheelers. Tracked vehicles, like tanks and construction vehicles, use a differential steering system. Here, the speed of the tracks is changed to get the required steering movement. All these topics are very interesting to talk about and ponder upon. But have you wondered how they work? At a glance, most of these systems seem very easy, as if there really isn't much behind it. But you're so wrong. In today's video, we'll be talking about the different types of gear systems or gearboxes that are used in the steering system of a wheeled vehicle. The steering gears have two fundamental functions. The first one is to change the rotary motion of the steering wheel into the linear motion on the steering wheel linkage. The second function is to provide sufficient gear reduction so that adequate torque is provided to move the wheels. All this has to be done with the effort of the driver in mind. Before we talk about the various types of gears, it would be better if we talked about a topic called steering ratio. All bikes and bicycles have a steering ratio of 1:1. Sports cars have a steering ratio of 12:1. So what does all these mean? Steering ratio is generally the X number of degrees the steering wheel has to be turned or rotated to cause the front wheels to turn Y degrees. This is always 1:1 for cycles and bicycles, as the handlebar is directly connected to the front wheel. However, this varies for cars and trucks. Let's assume you have to achieve one full rotation of your steering wheel to turn your front wheels by 36 degrees. This means the ratio is 360:36, which can be simplified to 10:1. Now that we have understood what gear ratios are, let's begin with the gearbox types. There are many types of steering gearboxes used in automobiles. In this video, we'll be talking about the four major types used in vehicles. The first one we'll be talking about is the worm and worm wheel steering. In this type of steering, a worm is connected to the steering shaft and a worm gear is connected to the worm. When the steering is rotated, the worm rotates. This rotates the worm gear. The worm gear is generally connected to the steering linkages, which are connected to the front wheels. This system is most commonly used in tractors.
Next up, we have the worm and roller steering. In the worm and roller steering, a roller is connected to the worm. The worm, as usual, is directly connected to the steering shaft. When the worm is rotated, the roller is also rotated along with it. Unlike the worm and gear method, where the gear is stationary, the gear here moves along with the roller. This displaces the connecting rods of the front wheels, which cause the wheels to turn. The next type of steering system is the recirculating steering system. In this system, a worm is directly connected to the steering wheel of the vehicle. Instead of a worm gear, we have a sector gear. The sector gear and the worm are not connected to each other directly. A sliding rack is present on the worm. Based on the direction in which the worm is rotated, the sliding rack moves according to it. Since the rack is connected to the sector gear, linear motion of the rack can cause rotational motion of the sector gear. This is how the front wheels are steered. The last one is the rack and pinion arrangement. The rack and pinion is the most commonly used steering system as it is very simple to build and is very easy to design. The rack and pinion systems are most commonly used in cars. A gear is connected to the steering wheel of the car. This gear is meshed with a rack. Turning the steering wheel turns the pinion gear. This in turn moves the rack back and forth. The rack is attached to the steering linkages that turn the front wheels. Well, that's it for today, guys. Hope you understood how this system works. We'll meet again in the next one. Until then, bye. Hey guys, welcome back to the channel. The steering system of a Chúng ta xem để chúng ta nắm được một số các cái tên của một số loại hộp tay lái. A hydraulic power steering system employs a rotary valve interposed between the pinion driving the rack and the steering column. The rotary valve regulates the pressure distribution between the left and right halves of the hydraulic cylinder in which we've turned the steering rack. Pressure changes in both chambers generate a pressure differential that is converted into a force that generates the steering assistance required. The electric power steering employs an electric motor, generally mounted on a steering column, on the pinion driving the rack or, as in this case, on the rack itself. There is a torque sensor that is located immediately over the pinion. Its job is measuring the torque being exerted on the steering wheel by the driver. This torque is sent to the electronics of the power steering that are integrated within the electric engine that operates the steering. These circuits are embedded in a resin ceramic species protects from moisture and vibration. The torque values, as well the speed and info from the electronic stability program, are used to calculate the amount of assistance required. Motion is transmitted through a belt to a recirculating ball gear. Active steering was a technology introduced by BMW 5 Series in 2003. In the BMW system, by TRW, there is an epicyclical gear, operated by an electric engine through a helical gear. This electric motor allows adding or subtracting angles to the direction of rotation. At low speed, the electric motor supplements the rotation of the driver. In this mode, it behaves as a conventional steering response with only 2 turns lock to lock. At high speeds, the electric motor rotation slightly counteracts the driver's instructions. In this situation, the steering behaves as if almost 6 turns lock to lock, and the driver has a feeling of precision and stability. Other manufacturers like Lexus and Audi employ a more compact drive. Based on an engine of trains of elliptical waves. Despite its complex name, the operating principle is very simple. A
A motor rotates an elliptical ring gear, which engages inside a cylindrical pinion. The difference between the length of the perimeter of the ellipse and the circle makes. For every full rotation of outer ellipse, add or remove a little twist to the inner cylinder. Thì đó là thầy giới thiệu một vài cái clip trong này và nó có mô tả hoạt động cũng như giới thiệu tên một số cái chi tiết ở trong cái tấm lái không. Bây giờ thì tôi sẽ chia nhóm ra và chúng ta sẽ tìm một cái bài về hệ thống lái. Hệ thống lái thì mấy em thấy rất là đa dạng, và cái bài tập này nó cũng tương tự như các cái buổi trước, là cứ mỗi người lần lượt là dịch một câu, dịch to lên cho mọi người cùng nghe, rồi nếu mà thấy nó suôn sẻ thì qua câu kế tiếp và cái người kế tiếp làm cái như vậy nha.